Tesla eShock App Shopping gửi từ khoảng cách 1.600 km. 4S nói với chủ xe, không khí bị giảm xóc, không sửa được, chỉ có thể thay. Một đề nghị 4.000 đô la. Cũng may đột nhiên nhớ tới, chúng tôi đã xem video về việc sửa chữa máy giảm xóc. Chủ xe liền trực tiếp gửi đến giảm xóc. Sau đó, sư phụ sẽ dùng khuôn của xe chuyên dụng để ép. Sau khi hoàn thành, chúng ta có thể làm theo. Nó được lắp ráp theo cách cũ. Nếu anh có ý kiến gì, hãy tham gia với chúng tôi. Để lại ý kiến 666 hoặc liên hệ với chúng tôi hoặc bình luận để lại thành phố của bạn.